Chỉ là một hộp trữ đông thôi mà người ta thiết kế đẹp cỡ vậy. Nhà Inochi thiết kế theo màu pastel á, nên nhìn rất là mát mắt. Mà mấy bà biết không, cái kiểu nhựa này là nhựa dẻo nè. Vì là cái hộp để đựng thực phẩm cho nên á thì nhựa người ta cũng lựa chọn rất là kỹ cái chất liệu nhựa. Chất liệu nhựa BB an toàn cho sức khỏe, tích hợp cả ion Ag cộng để kháng khuẩn, khả năng chịu nhiệt tốt, chịu nhiệt từ âm 20 độ cho tới 120 độ C. Vì vậy mấy bà có thể sử dụng trong cả lò vi sóng được luôn. Combo này tôi mua 7 hộp từ nhỏ đến lớn. Nhựa thì mềm dẻo chứ không phải là cứng như đá đâu. Trên mỗi hộp á thì có đồng hồ ghi nhớ thời gian trữ đông trên nắp nè. Nắp thì đậy kín nha, không có bị rò rỉ nước hoặc là để tránh bay mùi làm hôi mùi tủ lạnh, trợ bảo quản thực phẩm tốt hơn. Quá ngon bổ rẻ, múc ngay một combo nha mấy bà.